Xin chào các bạn, tôi là A Súng. Trước giờ tôi là trợ lý của A Quy, nhưng mà cũng vì muốn boost fan nên quyết định tự đứng ra làm một chuyên mục riêng của mình. Mong các bạn ủng hộ. Vừa rồi trên kênh Alchemist có làm một video phân tích về các chi tiết trong trailer phim Ramayana và được mọi người ủng hộ rất là nhiệt tình. Thật ra so với mấy kênh khác thì cũng không được nhiều cho lắm. Thì hôm nay tôi quyết định sẽ làm một video ăn theo về các avatar của thần Vishnu trong thần thoại Ấn Độ, mà anh hùng Rama trong sử thi Ramayana là một trong số đó. Để lấy tư liệu làm video này, tôi có tham khảo hai cuốn sách là Ấn Độ miền đất thần thoại và sử thi của học giả Cao Huy Đỉnh và cuốn Huyền thoại phương Đông của Rachel Storm. Vì thần thoại là một thể loại văn học dân gian hình thành và phát triển qua nhiều thiên niên kỷ nên sẽ có những dị bản khác nhau. Nếu có thông tin hay cốt truyện gì mà các bạn cảm thấy không đúng thì hãy comment xuống bên dưới để cùng thảo luận. Không để các bạn phải chờ lâu nữa, chúng ta hãy bắt đầu thôi nào. Alchemist, đánh thức hành trình trong mỗi chúng ta. Lâu nay mỗi khi nghe đến avatar, đa phần chúng ta thường hay nghĩ tới hay là, nhưng ở đây tôi đang muốn đề cập đến các avatar hay hóa thân của thần Vishnu, vốn là một trong ba vị thần vĩ đại nhất của Ấn Độ giáo cùng với Shiva và Brahma. Trong thần thoại Ấn Độ, mỗi khi thế giới bị lâm nguy bởi một ác thần hay một tai ương gì đó thì Vishnu lại giáng trần hóa thành các loài động vật cho đến các hóa thân là con người để cứu giúp nhân loại. Số lượng các hóa thân này thì cũng không có sự thống nhất giữa các nguồn tư liệu. Có chỗ nói là 10, có chỗ nói là 24 hoặc nhiều hơn. Vì thế trong nội dung của chuỗi video này tôi chỉ nhắc đến 10 hóa thân chính được nhiều nguồn xác nhận để giới thiệu cho các bạn. Nếu trong tương lai có thời gian thì tôi sẽ làm thêm các hóa thân phụ khác. Sau đây là các hóa thân chính. 1. Con cá Matsya. Đây là hóa thân đầu tiên của thần Vishnu. Theo câu chuyện trong thần thoại Ấn Độ, Manu là con người đầu tiên và là thủy tổ của loài người. Một truyền thuyết kể Manu là con của thần Brahma. Có một số truyền thuyết khác thì bảo rằng Manu là con của thần mặt trời Surya. Một ngày kia trong khi đang tắm dưới sông thì ông thấy một con cá nhỏ chính là Matsya do Vishnu hóa thành, van xin được cứu thoát khỏi một con cá lớn đang muốn ăn mình. Manu đem nó về nuôi, thế rồi con cá lớn dần lên cho đến một ngày nó lớn đến nỗi không còn chỗ nào có thể chứa được thì nó xin được thả về biển. Trước khi bơi đi, con cá bảo cho Manu biết rằng sắp có một trận lụt lớn nhận chìm cả thế gian và khuyên ông nên đóng một chiếc thuyền lớn. Manu làm theo lời con cá dặn và chứa trong thuyền tất cả các loại sinh vật và hạt giống cây cối. Ngay khi vừa chuẩn bị xong thì mưa tuôn xối xả, chẳng bao lâu khắp thế gian đều bị ngập lụt. Nước dâng cuồn cuộn gây ra sóng to gió lớn đe dọa là úp chiếc thuyền của Manu, nhưng Matsya lại hiện ra một lần nữa dẫn dắt chiếc thuyền ra khỏi cơn nguy khốn. Sau đó nó đưa chiếc thuyền lên đỉnh núi Himalaya, bảo Manu hãy cột chiếc thuyền lại và chờ cho đến khi nước rút. Trước khi rời đi, con cá thú thật với Manu rằng chính mình là thần Vishnu. Để tạ ơn thần, Manu hiến tế sữa và bơ. Một năm sau, lễ vật cúng dường này biến thành một người đàn bà xinh đẹp. Họ sống với nhau và sinh ra loài người. Câu chuyện này mang một vài mô típ truyện phổ biến trên thế giới. Mô típ đầu là động vật trả ơn, trong đó nhân vật chính sẽ cứu giúp một con vật trong lúc nguy khốn. Sau này con vật đó trả ơn người cứu mình bằng cách tiết lộ một bí mật hoặc xuất hiện để giúp đỡ khi nhân vật chính đang trong tình trạng nguy cấp. Mô típ thứ hai là đại hồng thủy. Chắc hẳn đa phần mọi người đều quen thuộc với kiểu mô típ này qua câu chuyện của Noe trong Kinh Thánh. Có một sự thật là không phải chỉ trong Kinh Thánh mới có câu chuyện kiểu như thế này, mà rất nhiều các nền văn hóa trên thế giới kéo dài từ Đông sang Tây, kể cả châu Mỹ hay Việt Nam, đều có riêng cho mình những câu chuyện về một trận lũ lớn. Trong đó các vị thần vì một lý do nào đó, thường là do loài người sống quá suy đồi đạo đức, nên bị các vị thần trừng phạt bằng cách làm ra một trận lụt lớn để quét sạch loài người. Nhưng vẫn có một người sống theo đúng các chuẩn mực đạo đức được cứu sống, từ đó trở thành thủy tổ của thế hệ người mới. 2. Con rùa Kuma. Chuyện kể rằng một hôm đạo sĩ Durvasa dự một cuộc họp mặt của tất cả các vị vua chúa trên thế gian, được các vị vua tặng một vòng hoa. Khi trở về, đạo sĩ đem vòng hoa ấy tặng lại cho thần Indra là vua của các vị thần. Nhưng mà có vẻ thần Indra trong lòng cảm thấy không vui, chắc kiểu cảm thấy tự ái vì mình là vua của chư thần mà lại đi nhận quà thừa của đứa khác. Dù vậy thì bề ngoài Indra cũng tỏ ra lễ độ, nhận vòng hoa và cảm ơn vị đạo sĩ. Nhưng khi đạo sĩ đi rồi, Indra lấy vòng hoa ném ra cho voi giẫm nát. Nhưng con voi hôm đó lại không quan tâm đến vòng hoa. Một lúc sau, vì đạo sĩ có việc nên trở lại để gặp Indra thì trông thấy vòng hoa ở dưới chân voi. Tức giận vì thấy mình bị coi thường nên Durvasa đã niệm thần chú bắt tất cả các vị thần mất hết thần lực và trở nên yếu sinh lý, vòng mãi 10 phút không lên. Đoạn này là tôi đùa đấy, không có trong sách đâu. Nhưng mà cũng phải nói thêm, trong thần thoại Ấn Độ, các vị thần rất kính nể các đạo sĩ đã tự mình đắc đạo. Đôi khi những ông này có thần lực cao hơn các vị thần, nhưng mà một người gây tội mà bắt tất cả các thần chịu chung số phận thì kể ra cũng không được công bằng cho lắm. Lúc
Lúc bấy giờ loài Asura vốn là các sinh vật đối địch với phe thần, biết được tin này thì như vớ được vàng, liền khai chiến với các vị thần và kéo đại binh tới thiên quốc. Phe thần lúc này đang kiệt sức vì lời nguyền nên bị phe Asura đấm không trượt phát nào, đành phải chạy đi cầu cứu các thần lớn hơn, nhưng cả Shiva và Brahma đều bất lực, không giúp được gì cho quân của chư thần. Đến lượt thần Vishnu thì thần này bảo rằng tất cả cần phải uống thuốc trường sinh thì phe thần mới mong phục hồi được sức lực, mà loại thuốc này muốn lấy được thì phải khuấy biển sữa vũ trụ. Nghe vậy phe thần bèn nhổ bật ngọn núi Mandara để dùng nó làm đồ khuấy biển sữa. Các vị thần lại bắt con rắn khổng lồ Vasuki của thần Shiva quấn vào núi Mandara để làm dây kéo. Công việc thì nặng nhọc mà các thần thì lại đang bị bất lực nên đành phải nhờ đến phe Asura. Họ bèn cử người đến gặp các Asura. Hey mấy bồ, bọn này mới nghe được tin là bên dưới biển sữa vũ trụ này có nhiều món bảo bối hay ho lắm, nhưng mà muốn lấy được thì phải khuấy lên. Nhưng mà ngặt nổi bọn này đang bị mất hết sức lực. Mấy bồ phụ bọn này một tay rồi mình chia đôi bảo vật. Nghe giống mấy ông hồi xưa hợp sức với nhau lên boss trong game Võ Lâm truyền kỳ thế nha. Rồi lúc rớt đồ thì lao vào tranh giành nhau nhặt kiểu thế. Quân Asura nghe vậy thấy cũng hợp lý nên chạy đến để cùng các thần khuấy biển sữa. Các thần thì để cho Asura nắm đoạn đầu con rắn Vasuki để cho hơi nóng từ hơi thở của nó phà vào người các Asura. Còn mình thì nắm đằng đuôi để hưởng được gió mát của phần đuôi con rắn luôn phe phẩy. Tính ra mấy ông này cũng khôn phết. Công cuộc khuấy biển sữa bắt đầu nhưng núi Mandara không xoay chuyển được vì đã lún xuống bùn. Vì thế thần Vishnu bèn hóa thân thành con rùa khổng lồ Kuma lặn xuống đáy biển làm trụ chống đỡ cho núi Mandara có thể xoay được dễ dàng. Thế là công việc lại tiếp tục rất tốt. Trải qua hàng ngàn năm khuấy đảo, trên mặt biển lần lượt nổi lên 14 thứ quý giá. Trước hết là mặt trăng, rồi đến cây Parijata, con voi Airavata, con bò Surabhi hay còn có tên khác là Kamadhenu, nữ thần rượu Varuni, các phụ nữ Apsara, con ngựa bạch Uchaichai Srava, nữ thần phú quý Lakshmi, một cái tu và, một cái chùy, một hoàng ngọc gọi là Kauthaba và vị thần y Danu Antara với bát thuốc trường sinh trên tay. Ngay khi Danu Antara xuất hiện, các vị thần và Asura bỏ cả việc khuấy biển sữa lao tới vị thầy thuốc. Hai bên hỗn chiến loạn xà ngầu để tranh giành. Phe Asura khỏe hơn nên giành được bát thuốc, nhưng lúc này các Asura lại quay ra cãi nhau xem ai được uống trước. Bỗng một cô gái xinh đẹp hiện ra với thân hình gợi cảm và ánh mắt mê hồn, khiến cả đám Asura quên cả thuốc trường sinh. Nàng tên là Mohini và nàng cũng chính là một hóa thân phụ của thần Vishnu. Mohini liếc nhìn bát thuốc, một tên Asura bảo rằng nên để nàng chia thuốc cho đều. Cả đám cười thích thú tỏ vẻ tin cậy Mohini, cùng nhau thề dứt khoát nghe theo lời nàng. Mohini mới nói cả đôi bên Asura và các vị thần đều có công vất vả như nhau mới lấy được thuốc, vậy thì phải chia ra hai phần bằng nhau. Sau đó bắt các Asura và thần sắp thành hai hàng. Nàng cầm bát thuốc phân phát cho bên thần trước. Đến khi vị thần cuối cùng nhận thuốc xong, Mohini cầm bát thuốc và biến mất. Cay vãi. Các Asura cùng hét lên phản đối và thế là hai bên lao vào đánh nhau dữ dội. Nhưng bây giờ phe thần đã được uống thuốc trường sinh nên đã khỏe hơn và bón hành ngược lại cho Asura một cách dễ dàng. Tuy nhiên câu chuyện còn có thêm một vài tình tiết thú vị. Một tên Asura tên là Rahu đã cải trang làm thần và đứng vào hàng của các vị thần. Nó vừa nốc thuốc đầy mồm thì thần mặt trời Surya và thần mặt trăng Chandra ở bên cạnh liền phát giác nên vội tố cáo hắn cho đám đông biết. Thế là hắn lập tức bị dù thuốc chưa ngấm toàn cơ thể nhưng vì cái đầu của hắn đã uống thuốc trường sinh nên nó vẫn còn sống. Sau này Asura Rahu vẫn giữ mối thù đối với các vị thần, nhất là đối với thần mặt trời và mặt trăng, nên Rahu luôn luôn tìm cách nuốt sống hai vị thần này, vì vậy mà có nhật thực và nguyệt thực. Cũng có một câu chuyện thú vị khác. Thần Shiva vì mê muội sắc đẹp của Mohini vốn là do thần Vishnu biến thành nên đã đến xin Vishnu hóa lại hình đó một lần nữa. Thần Vishnu sẵn sàng, nhưng khi Mohini vừa hiện ra thì Shiva đã vội ôm lấy nàng và ép nàng vào một tảng đá để mứt băng Mohini. Vãi cả đái, ông loại thần này bất chấp VL. 3. Con lợn rừng Varaha. Câu chuyện bắt đầu với một con quỷ mắt vàng tên là Hiranyasa. Tên này vốn ban đầu cũng không phải sinh ra là đã có sức mạnh gì ghê gớm, nhưng được cái là kiên trì nhiều năm tu luyện thiền định các thứ, cùng với đó là khả năng tôn vinh nịnh nọt các vị thần nên được thần Brahma thương tình ban cho hắn một ân huệ. Thế là sau một hồi đắn đo suy nghĩ, hắn mới xin các vị thần cho mình không thể bị đánh bại bởi bất cứ sinh vật nào mà hắn kể tên. Hiranyasa bắt đầu liệt kê tất cả các sinh vật mà hắn có thể nghĩ ra, từ các vị thần, Asura, con người cho đến các loài thú vật. Ông này xứng đáng được đi thi siêu trí tuệ nè. Nhờ đặc quyền này, Hiranyasa trở nên kiêu ngạo. Hắn đi tàn phá khắp các cõi giới và gieo rắc kinh hoàng khắp mọi nơi. Sau khi đập phá chán chê thì thanh niên này mới đi khắp nơi thách đấu tay đôi với các vị thần. Nhưng mà chả ai dạy gì đã đánh nhau với hắn, vì nếu có đánh cũng đánh không lại, không khéo còn bị hắn vả cho gãy hết răng. Tất cả bọn họ đều đóng cửa rồi đuổi hắn về. Và thế là được nước lớn tới, hắn bắt cóc nữ thần trái đất là Bhudevi và kéo nàng xuống đáy đại dương vũ trụ. Lúc này thần Vishnu cảm thấy cay vì các hành động quá quắt của tên này nên mới trích va lại lời thỉnh cầu của hắn và phát hiện ra hắn quên kể tên loài lợn rừng. Khó mẹ mày rồi con.
thần liền hóa thân thành lợn rừng Varaha lao xuống đáy đại dương để giải cứu và vớt nữ thần Bhudevi lên khỏi mặt nước và đưa trái đất trở lại quỹ đạo an toàn. Phát hiện có kẻ phá đám mình, Hiranyasa liền thách thức Varuna đấu tay đôi. Một trận chiến nảy lửa kéo dài hàng ngàn năm đã diễn ra giữa hai bên dưới đại dương. Dù Hiranyasa dùng nhiều phép thuật và vũ khí, nhưng Varaha dùng sức mạnh thần thánh để đập tan mọi đồ tấn công và tiêu diệt con quỷ, mang lại hòa bình cho vũ trụ. Bà Hữu rút ra là nếu có xin gì thì nên xin một cách thông minh, chứ liệt kê từng tên như này kiểu gì cũng sót một hai cái tên. 4. Người sư tử Narasimha. Sau một loạt các hóa thân thành thú thì ở hóa thân lần này thần Vishnu vẫn chưa được hóa thân thành người. Thì cũng có được một nửa là người, vậy cũng tốt rồi. Tiếp nối câu chuyện của tên quỷ Hiranyasa thì hắn có một người anh hoặc em trai tên là Hiranyakasipu. Tên này cũng tu luyện giống như Hiranyasa và rồi cũng được thần Brahma hiện lên ban cho hắn một điều ước. Lần này rút kinh nghiệm từ Hiranyasa, hắn xin một lời nguyện cầu khôn khéo hơn rất nhiều. Hắn xin rằng mình không bị giết bởi bất kỳ con người hay loài vật nào, bất kỳ vũ khí sống hay vũ khí chết nào, dù là ban ngày hay ban đêm, dù là ở trong nhà hay ngoài trời, dù là trên mặt đất, trên không hay dưới nước, dù bởi sinh linh do Brahma tạo ra hay bất kỳ ai khác. Tin chắc rằng với lời nguyện gần như hoàn hảo này thì sẽ không còn ai có thể đánh bại mình. Hiranyakasipu tự xưng là chúa tể vũ trụ, cấm tất cả mọi người thờ phụng thần linh và bắt toàn bộ tam giới phải xưng tụng tên hắn. Tên quỷ vương này có một cậu con trai tên là Prahlada. Lúc câu chuyện này xảy ra thì chắc cậu này cũng mới ở tuổi teen. Cũng giống như bao đứa trẻ tuổi teen khác thì cậu bé này cũng đu theo idol. Thay vì idol các thần tượng K-pop hay các anh trai thì Prahlada lại thần tượng thần Vishnu, trở thành một nuôi con đúng nghĩa. Suốt cả ngày ca ngợi với tạc tượng thần. Cũng giống như nhiều bậc phụ huynh khác khi thấy con mình quá mê đu theo idol mà đây còn là kẻ đã sát hại anh em của mình. Hiranyakasipu đã tìm mọi cách từ khuyên bảo, đe dọa cho đến đánh đòn để con mình không được tôn thờ thần Vishnu nữa, nhưng có vẻ vẫn không ăn thua, giống như ba mẹ của mấy đứa bạn từ hồi xưa. Hắn từng cho voi giảm, ném xuống vực, bỏ vào hang rắn độc và thậm chí nhờ em gái là quỷ Holika nhốt Prahlada trong lửa. Nhưng nhờ sự bảo hộ của thần Vishnu, Prahlada đều bình an vô sự. Điên tiết vì không thể khuất phục được con trai, Hiranyakasipu chỉ tay vào một cột đá trong cung điện và thách thức: thần Vishnu của mày ở đâu? Hắn có trong cột đá này không? Prahlada điềm nhiên đáp rằng thần Vishnu có mặt ở khắp mọi nơi, kể cả trong cái cột đó. Tức mình, Hiranyakasipu vung gậy đập nát cột đá. Ngay lập tức từ trong cây cột, thần Vishnu hiện ra dưới hình dạng Narasimha, tóm lấy Hiranyakasipu và cư xử với hắn giống như một miếng vải rách, mà không vi phạm bất kỳ điều nào trong lời nguyện của hắn với thần Brahma, không phải người, không phải vật, vì Narasimha là nửa người nửa sư tử. Chiến đấu và kết liễu hắn vào lúc hoàng hôn, vào khoảng giữa ban ngày và ban đêm. Địa điểm mà Narasimha bắt con quỷ là ở thềm cửa cung điện, không phải ranh giới trong nhà và ngoài trời. Narasimha đặt con quỷ lên đùi của mình nên hắn không chạm đất, không ở trên không hay dưới nước. Narasimha dùng móng tay nhọn của mình chứ không phải vũ khí nhân tạo hay tự nhiên. Và cuối cùng thì sinh vật này là hóa thân của thần Vishnu, chứ không phải do thần Brahma tạo ra. Đúng là để ra đứa con báo VL, biết thế để ra cái trứng vịt lộn còn ngon hơn. Cũng cần phải nói thêm câu chuyện này thuộc về một mô típ truyện khá là phổ biến trên thế giới, gọi là đánh đố bằng nghịch lý. Trong đó người thách đố thường là vua hay các vị quan hoặc sứ giả nước ngoài đưa ra câu đố để thử thách trí thông minh của người bình dân. Và cách để giải các câu đố này là nhấn mạnh vào việc nhân vật sử dụng các sự vật, thời gian, không gian nằm ở vùng xám chuyển giao để thỏa mãn cùng lúc hai điều kiện đối lập. 5. Chú lùn Vamana. Đây là hóa thân đầu tiên mà thần Vishnu được làm người một cách hoàn chỉnh. Lúc này thế giới đang đặt dưới quyền trị vì của vua quỷ Bali, vốn là con trưởng của Prahlada. Khác với các vị vua quỷ tàn bạo trước đó, Bali là một vị vua nhân từ, công chính và rất hào phóng. Bali có quyền lực to lớn và trở nên hùng mạnh hơn các thần, do đó đã chinh phục cả tam giới và đẩy các chư thần ra khỏi thiên giới. Để củng cố quyền lực tuyệt đối, Bali không những tổ chức một buổi tế lễ thật hoành tráng mà còn chơi lớn khi tuyên bố sẽ ban tặng bất cứ thứ gì mà bất kỳ ai yêu cầu trong dịp này. Các thần bị thua nên phải nhờ đến thần Vishnu. Vị thần này hóa thân thành người lùn Vamana rồi đi gặp Bali và xin rằng: tôi chỉ xin một khoảng đất rộng bằng 3 bước chân của tôi để làm nơi tọa thiền. Bali nhìn chú lùn Vamana rồi cười lớn. Sau đó ưng thuận ngay vì hắn khinh thường Vamana và cũng muốn thể hiện mình là một vị vua rộng lượng. Vamana lại bắt Bali nhỏ nước vào lòng bàn tay của mình để giữ đúng lời hứa. Không ngờ khi Bali vừa nhỏ nước lên lòng bàn tay thì Vamana bỗng trở nên to lớn lạ thường, biến hóa thành một thực thể khổng lồ mang tên Trivikama, vượt ngoài tầm vóc vũ trụ. Vamana dạn chân bước một bước đầu đã vượt qua khoảng không trung, bao phủ toàn bộ trái đất và lòng đất. Bước thứ hai bao phủ toàn bộ thiên giới và các vì sao. Bước thứ ba thì hoàn toàn vượt tới giới
hạn cuối cùng của vũ trụ, không còn không gian nào để đặt chân nữa. Vamana quay sang hỏi Bali xem ngài nên đặt bước chân cuối cùng ở đâu để hoàn thành lời hứa. Nhận ra sức mạnh tối cao và muốn giữ trọn lời hứa của mình, vua quỷ Bali đã quỳ xuống cúi đầu và nói: xin ngài hãy đặt bước chân thứ 3 lên chính đầu của tôi. Cảm động trước sự thành kính, lòng khiêm nhường và cam kết giữ lời hứa đến cùng của Bali, thần Vishnu đã đặt chân lên đầu Bali, ấn ông ta xuống để quản lý địa ngục. Như vậy là thần Vishnu trong hóa thân thành Vamana đã thắng cuộc và chiếm được toàn bộ vũ trụ. Câu chuyện này cho thấy dù Bali là một vị vua tốt, nhưng vì sự kiêu ngạo về quyền lực cũng như việc chưa chiến thắng được cái tôi muốn thể hiện bản thân nên đã phải chuốc lấy hậu quả. Ngoài ra lần này thần Vishnu không giống như Varaha hay Narasimha dùng sức mạnh để tiêu diệt kẻ ác, mà ngài trong hóa thân Vamana chinh phục vũ trụ bằng sự mưu trí, khiêm nhường và việc thu phục lòng người. Và đó là 5 hóa thân hay avatar đầu tiên của thần Vishnu. Giờ này tôi cũng cảm thấy đói bụng rồi nên xin phép tạm dừng video tại đây. Lần tới tôi sẽ giới thiệu tiếp về 5 hóa thân còn lại. Nếu bạn thích video này và có thêm những góc nhìn mới, hãy comment xuống bên dưới để chúng mình cùng thảo luận. Hãy like, share và subscribe kênh YouTube để đón xem thêm nhiều video hơn nữa về chủ đề phân tích thần thoại. Và tôi là A Súng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.